Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 49, sau một trận chiến quyết liệt cùng đằng Nhị, đằng Tam và đằng Tứ, Vương Lâm đã diệt sạch đám người họ đằng ở đó, bộ dáng ma đầu một lần nữa hiện về. Giờ khắc này, chứng kiến liên tiếp 3 khối ngọc giản bị phá vỡ, đằng Hóa Nguyên từ tức giận bây giờ đã trở nên sợ hãi, sắc mặt thập phần nghiêm trọng. Đến đây, đằng Hóa Nguyên nhìn lại, trước mắt hắn chỉ còn lại ngọc giản của đằng Nhất mà thôi. Thế nhưng, tên kia từ trước tới giờ chưa từng rời đi khỏi nơi đó, điều này khiến hắn vô cùng lo lắng. Cũng trong lúc đó, ở tại một nơi khác, Phác Nam Tử đang tu luyện thì bất chợt mở hai mắt. Sau đó, hắn thì thào nói: "Đằng Hóa Nguyên, người rốt cuộc đã trêu chọc vào cường nhân phương nào để lại tai họa lớn như vậy?" Dứt lời, hắn liền phóng người ra bên ngoài. Ngay sau đó, đứng trên đỉnh núi, thanh âm hắn ta hô lớn nói: "Hạ cấp tu chân quốc Phác Nam Tử mượn pháp khí." Dứt lời, theo hành động của hắn ta, một kiện pháp khí cũng chậm rãi từ trên trời rơi xuống. Cầm lấy nó, thân hình hắn ta cũng liền biến mất. Trở lại với Vương Lâm, sau khi lấy mạng cả ngàn tên tu sĩ của đằng gia, anh ấy đã liền cưỡi văn thú đi tới một nơi hoang vắng. Dùng thần thức tỏa ra, Vương Lâm rất nhanh đã quan sát thấy đằng Nhất, cả người hắn ta khô héo tựa như một bộ xương khô. Rất nhanh, cơ cảnh thân thức của Vương Lâm đã liền phóng xuống mặt đất. Đối diện với nó, đằng Nhất rất nhanh đã phát hiện ra. Sau đó, bàn tay của hắn đưa lên trực tiếp phá nát cực cảnh thần thức đang lao tới. Chỉ trong tích tắc, chùm lôi điện tới từ cực cảnh đã hoàn toàn bị đằng Nhất hóa giải. Làm xong, thân thể tên kia cũng liền bay ra khỏi mặt đất, ngẩng đầu nhìn Vương Lâm, đằng Nhất nhếch khóe miệng rồi đột nhiên biến mất. Thấy vậy, thân hình lóe lên biến sang một bên, chỉ nghe rạp một tiếng, ống tay áo anh ấy đã bị kéo thật mạnh xuống vũng bùn. Nhìn cánh tay rách của mình, Vương Lâm ánh mắt trở nên thâm trầm. Ngay lập tức, phi kiếm của anh ấy đã liền phóng về phía đối thủ. Đối diện với nó, đằng Nhất không tránh né mà mặc kệ phi kiếm trúng vào thân thể. Chịu một đòn đó, thân thể đằng Nhất liền tan vỡ. Thế nhưng chỉ tích tắc sau, thân thể hắn đã khôi phục lại bình thường. Sau đó, thân mình hóa thành một đạo tàn ảnh, một quyền đánh tới Vương Lâm. Đối diện đối thủ, Vương Lâm nhanh chóng từ túi trữ vật xuất ra thanh đồng cổ kính, lấy sáng chiếu đến đối phương. Tuy nhiên, tên kia vẫn lao tới đánh vào cổ kính. Nhìn đối thủ, Vương Lâm lạnh lùng quát: "Bạo!" Dứt lời, cổ kính nổ tung. Trúng một đòn đó, thân thể đằng Nhất đột nhiên phun ra một giọt máu vàng. Lập tức, hắn ta liền đuổi theo nó. Thấy vậy, Vương Lâm cũng đuổi theo. Chỉ trong tích tắc, hai bên, mỗi bên đã giành được một nửa cục máu vàng. Rất nhanh, đằng Nhất đã nuốt nó lại rồi bay nhanh đi. Thế nhưng, khi cầm thứ này trong tay, Vương Lâm lại bất chợt phát hiện ra thứ này rất giống với máu của cổ thần. Theo chú ngữ Vương Lâm niệm ra, cục máu vàng rất nhanh sôi lên, một sợi khí màu trắng bay lên. Dần dần, một đạo thân ảnh khổng lồ xuất hiện. Lúc này, trên khắp Triệu Quốc, phàm là nguyên anh tu sĩ trở lên, tất cả đều cảm thấy được chuyện dị thường. Bất chợt có người nhận ra đây chính là thông thiên thuật của cự ma tộc. Còn Vương Lâm điều khiển thân ảnh khổng lồ kia, anh ấy rất nhanh đã tóm được đằng Nhất. Bây giờ thân thể tên kia đã giống như một con khôi lỗi bên cạnh Vương Lâm. Làm xong, Vương Lâm đứng lại rồi lẩm bẩm một chút. Sau đó, anh ấy cảm nhận được dường như mình còn thiếu rất ít pháp bảo. Nghĩ đến đây, Vương Lâm lôi ra túi trữ vật của đám người hóa thần và kiểm tra thử. Sau đó, anh ấy liền dùng cực cảnh phá đi thần thức trong đó. Tuy nhiên mở nó ra, Vương Lâm lại phát hiện bên trong cũng không có gì đáng kể. Tiếp tục tìm kiếm, Vương Lâm cũng không tìm thấy gì nữa. Đến đây, anh ấy vẫn lạnh tanh, bất chợt từ trong mắt, một tia sát ý hiện lên, thanh âm vang lên quát: "Đằng Hóa Nguyên, ta tới đây!" Dứt lời, cưỡi trên mình văn thú, nháy mắt sau, anh ấy đã liền hướng về phía đằng Gia Thành mà bay đi. Không lâu sau, đám mây đen lại một lần nữa xuất hiện, ánh mắt nhìn chăm chăm về phía đằng Gia Thành, thanh âm lạnh lùng vang lên nói: "Đằng Hóa Nguyên, ngày hôm nay Vương Mỗ đến đây, đừng mong có ai chạy thoát, tất cả chỉ có thể bỏ mạng ở tại đây mà thôi." Dứt lời, một giọng nói tràn ngập sự căm hận đột nhiên vang vọng trong đằng Gia Thành. Trong nháy mắt, đằng Gia Thành đã bị những tiếng thét kinh hoàng thay thế. Nghe thấy thanh âm này, sắc mặt đằng Hóa Nguyên âm u đứng ở trên thành. Bên cạnh hắn có 4 người đó là một nhóm nguyên anh tu sĩ cuối cùng còn sót lại của nhà họ Đằng. Bất chợt, đằng Hóa Nguyên chỉ vào 4 người, trong nháy mắt họ lập tức biến mất ngay tại chỗ. Đến khi xuất hiện đã đứng ở trước mặt Vương Lâm, cách khoảng 100 trượng. Giờ khắc đó, hai bên đã chạm mặt nhau, một luồng sát khí mạnh mẽ tỏa ra. Đến đây thì hết tập 50 tinh nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.